Xin chào các bạn, hôm nay trong clip này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn thổi sáo bài Nơi Tình Yêu Đầu đoạn điệp khúc nhé. Này người yêu ơi, xin hãy làm tuyết rơi nhá. Đó. Tiếp nhỉ. Để chắn lôi em anh về này. Nơi Tình Yêu Bắt Đầu nha. Giờ thì chúng ta sẽ cùng thổi theo mình sẽ thổi lại thật chậm thôi. Quay chỉ cái riêng cái nốt bấm thôi nha. Các bạn sẽ cùng theo dõi. Cái đoạn điệp khúc của bài Nơi Tình Yêu Bắt Đầu nha. Ok, cảm ơn các bạn theo dõi clip của mình. Và bây giờ mình xin phép được kết thúc video tại đây. Tạm biệt các bạn.